grandmother like dancing? Does your grandmother like dancing? Grandmother. Both my mom and I love shopping. Bath. Bath. Both. Both. Cả mẹ của tôi và tôi thích đi shopping, đi mua sắm. Cả mẹ tôi và tôi đều rất thích mua sắm. Bath, tắm, both là cả. Both my grandfather and my dad like cooking. Both my grandfather and my dad like cooking. Cooking là nấu ăn hay không? Bath. Rồi con làm đi, con đem đi, con làm đi. Bath, bath, bath. Mong đây, mong đây. Đúng không? Con coi nghe. Bath, bath, bath. Bấm bên đây, bấm bên đây con đó. Moss. Moss. Cái này là mốc nè, cái này là mò. Moss. Ôi giỏi. Both my son and my daughter love traveling. Cả con trai của tôi và con gái của tôi đều yêu thích du lịch. Rất thích đi du lịch. Loving. Sao làm được nè? Làm được hả? Cho ta nghe vô. Loving. Loving. Living. Loving. Loving. Oh. Ừ. Dễ ha. Does Emma like singing with her friends? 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 Like. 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 Dưới là đúng không? Emma có thích hát với những người bạn của cô ấy không? Our grandmother loves riding her. Bà ngoại của tôi yêu thích cưỡi. Cưỡi là motorbike. Motorbike. Message tin nhắn. Motorbike. Cái này là ai đây ba? Là bạn. Ai rồi? Ờ, cái này cái hình thôi chứ ai đâu không? I love watching movies. I love watching movies. No, my grandfather isn't here. He's in the park. He loves walking in the morning. Sometimes I walk with him, but he often leaves early. Ông có người nói là thích đi bộ. Đoạn văn ngắn này có nghĩa là không, ông của tôi không có ở đây. Ông ấy đang ở trong công viên. Ông ấy yêu thích đi bộ vào buổi sáng. Thỉnh thoảng tôi đi bộ với ông, nhưng ông thường đi sớm hơn. Cuối tuần này bà tôi định đến thăm tôi. My grandmother is going to visit me this weekend. My grandfather plays the piano very well. Ông của tôi chơi đàn piano rất giỏi. Chơi piano. Thêm cái đàn vô để mới không sai. Ông tôi chơi đàn piano rất giỏi. My grandmother is going to visit me this weekend. My grandmother.
Bà của tôi sẽ đến thăm tôi vào cuối tuần này. This weekend. Does your grandfather play sports? Ông của bạn có thích thể thao không? Ông của bạn có chơi với nhầm. Có chơi thể thao không? Ông của bạn có chơi thể thao không? Ông của bạn có thao thể chơi không? À, giờ mình bấm sai thứ tự. Cả ông tôi và bố tôi đều thích nấu ăn. Có bố tôi rồi, bây giờ thiếu ông tôi. My grandfather. Bà tôi hát rất hay. My grandmother sings very well. Well, bạn có thích nhảy không? Mình sẽ dùng từ do you like dancing. Sửa lại câu sai này. Does your grandfather play sports? Ông của bạn có chơi thể thao không? Yeah. 157 ngày streak.